Chuyện ngắn, một ngày ở tiệm sách nhỏ nơi phố huyện. Câu chuyện thư giãn về một ngày trôi qua tại tiệm sách nhỏ yên tĩnh nơi phố huyện, nơi con người tìm thấy sự bình yên, ký ức và những cảm xúc dịu dàng. Mời các bạn lắng nghe. Phố huyện nhỏ nằm nép mình bên con sông hiền hòa, nơi những buổi sáng bắt đầu chậm rãi như một bản nhạc không lời. Ở góc phố cũ, giữa những căn nhà mái ngói đã phai màu theo thời gian, có một tiệm sách nhỏ mà ai đi ngang qua cũng dễ dàng bỏ lỡ nếu không để ý. Tiệm sách không có biển hiệu lớn, chỉ là một tấm gỗ cũ, viết bằng nét chữ mềm mại, góc nhỏ bình yên. Cánh cửa gỗ mỗi sáng được mở ra rất sớm. Người mở cửa là ông Lâm chủ tiệm, một người đàn ông ngoài 60 với mái tóc bạc và ánh mắt hiền hậu. Ông không vội, ông luôn bắt đầu ngày mới bằng việc lau từng kệ sách, chỉnh lại những cuốn sách đặt lệch, rồi đặt một ấm trà nhỏ lên bàn gỗ cạnh cửa sổ. Ánh nắng sớm len qua khung cửa, chiếu lên những trang sách, tạo thành những vệt sáng ấm áp. Tiệm sách không lớn, nhưng lại có đủ thứ, từ những cuốn tiểu thuyết cũ, sách thiếu nhi, sách dạy nấu ăn, đến cả những cuốn sách đã ngả màu thời gian. Mùi giấy cũ hòa với mùi gỗ, tạo nên một cảm giác rất riêng, một thứ hương khiến người ta chỉ cần bước vào là thấy lòng dịu lại. Buổi sáng hôm ấy, người khách đầu tiên là một cô gái trẻ tên Mai. Cô vừa chuyển về phố huyện cách đây vài tuần. Cuộc sống ở thành phố khiến cô mệt mỏi, nên cô chọn nơi này để tìm lại sự bình yên. Mai bước vào tiệm sách, khẽ khàng như sợ làm phiền không gian yên tĩnh. Cô nhìn quanh, ánh mắt dừng lại ở từng kệ sách như thể đang tìm kiếm một điều gì đó. Ông Lâm mỉm cười, cháu cứ xem thoải mái nhé. Mai gật đầu, rồi nhẹ nhàng lướt tay qua những cuốn sách. Mỗi cuốn như mang theo một câu chuyện riêng, một thế giới riêng. Cuối cùng, cô dừng lại trước một cuốn tiểu thuyết cũ, bìa đã sờn. Cuốn này có hay không ạ? Cô hỏi. Ông Lâm nhìn qua, ánh mắt như sáng lên. Hay, nhưng không phải ai cũng thấy hay. Mai cười nhẹ, vậy chắc cháu sẽ thử. Cô mang cuốn sách ra bàn, ngồi xuống chiếc ghế gỗ cạnh cửa sổ. Ánh nắng chiếu lên trang giấy, từng con chữ hiện lên rõ ràng. Ngoài kia, tiếng chim hót, tiếng xe đạp lăn nhẹ trên đường, tất cả hòa vào nhau tạo thành một bản nhạc nền dịu dàng. Giữa buổi sáng, một cậu bé chạy vào tiệm, thở hổn hển. Ông ơi, có truyện tranh mới không ạ? Ông Lâm bật cười, có chứ, ở góc kia kìa. Cậu bé chạy lại, mắt sáng rực. Cậu ngồi bệt xuống sàn, chăm chú lật từng trang truyện. Thỉnh thoảng, cậu lại cười khúc khích, như quên mất cả thế giới xung quanh. Mai nhìn cậu bé, bất giác mỉm cười. Cô nhớ lại tuổi thơ của mình, những ngày đọc sách không lo nghĩ, không áp lực. Đến trưa, ánh nắng trở nên dịu hơn. Một người phụ nữ trung niên bước vào. Bà không mua sách, chỉ hỏi, ở đây có chỗ ngồi một chút không? Ông Lâm gật đầu, lúc nào cũng có. Bà ngồi xuống, nhìn ra cửa sổ, không nói gì, nhưng ánh mắt bà dường như đang kể một câu chuyện. Tiệm sách nhỏ không chỉ bán sách, nó là nơi người ta đến để nghỉ ngơi, để suy nghĩ, để tìm lại chính mình. Chiều xuống chậm rãi, ánh nắng chuyển sang màu vàng nhạt, gió từ con sông gần đó thổi vào, mang theo hơi nước mát lành. Mai vẫn ngồi đó, đã đọc gần hết cuốn sách. Cô khép sách lại, thở nhẹ. Cháu thấy hay không? Ông Lâm hỏi. Mai gật đầu, hay, vì nó khiến cháu thấy mình. Ông Lâm không nói gì, chỉ mỉm cười. Lúc ấy, một người đàn ông lớn tuổi bước vào. Ông nhìn quanh một lúc lâu, rồi dừng lại trước một kệ sách cũ. Cuốn này, vẫn còn à? Ông hỏi, giọng run nhẹ. Ông Lâm bước tới, nhìn cuốn sách. Ông từng đọc rồi sao? Người đàn ông gật đầu. Tôi từng mua cuốn này, ở đây, hơn 30 năm trước. Không gian như chậm lại, thời gian dường như quay ngược. Ngày đó, tôi tặng nó cho một người, ông nói, ánh mắt xa xăm. Không ai hỏi thêm, nhưng ai cũng hiểu, có những câu chuyện không cần nói hết. Buổi chiều trôi qua nhẹ nhàng như thế. Khi mặt trời bắt đầu lặn, ánh sáng trong tiệm chuyển sang màu ấm áp. Những chiếc bóng dài ra, đổ lên kệ sách, lên sàn gỗ, lên những con người đang ngồi đó. Mai đứng dậy, mang sách đến quầy. Cháu lấy cuốn này. Ông Lâm gói sách cẩn thận, buộc bằng một sợi dây nhỏ. Cháu sẽ quay lại chứ? Ông hỏi. Mai mỉm cười, chắc chắn ạ. Cậu bé cũng đứng dậy, ôm cuốn truyện tranh, chạy ra ngoài, nhưng không quên quay lại vẫy tay. Người phụ nữ trung niên cũng đã rời đi, nhẹ nhàng như lúc đến. Người đàn ông lớn tuổi vẫn đứng đó một lúc lâu, rồi cuối cùng cũng bước ra, mang theo một cuốn sách cũ khác. Tiệm sách dần vắng.
Ông Lâm đóng cửa khi trời đã tối. Ông đứng một lúc trước cửa, nhìn con phố nhỏ yên tĩnh. Một ngày nữa lại trôi qua, không có điều gì đặc biệt xảy ra. Nhưng cũng chính vì thế mà nó trở nên đặc biệt. Tiệm sách nhỏ vẫn ở đó, lặng lẽ giữa phố huyện. Nó không ồn ào, không náo nhiệt, nhưng ai từng bước vào cũng sẽ mang theo một điều gì đó khi rời đi. Có thể là một cuốn sách, có thể là một ký ức, hoặc đơn giản là một chút bình yên. Ngày mai, cánh cửa gỗ ấy sẽ lại mở ra, ánh nắng sẽ lại chiếu vào những trang sách, những con người khác sẽ bước vào, mang theo câu chuyện của riêng họ. Bởi vì, giữa cuộc sống vội vã, luôn cần có một nơi để dừng lại. Tiệm sách nhỏ nơi phố huyện chính là một nơi như thế.